Tôi giới thiệu với các anh chị 7 bước rồi. Which I explained about the funnel, tunnel, and trumpet. Chính là cái hệ thống phễu ống cày. How do I discover you? Làm sao khách hàng biết về mình? So Skyman, how do I know that there is a Skyman diamond in Hanoi? Ví dụ như tôi là khách hàng thì làm sao tôi biết rằng là ở Hà Nội What experience are you giving me? cửa hàng Skyman? How do I consider you? Tôi đánh giá cân nhắc cái công ty đó như thế nào. I come to your showroom, how do I evaluate you? Khi mà tôi đến showroom thì tôi đánh giá như thế nào? What experience are you giving me to help me select? Cho tôi cái trải nghiệm gì để giúp tôi lựa chọn? What is the buying experience? Và cái trải nghiệm mua hàng của tôi như thế nào? Do you think your business is over? Đến đây thì đã xong chưa? No. Chưa. What is the usage experience? Tiếp theo là cái trải nghiệm sử dụng sản phẩm. When dịch I'm vụ. using your diamond, Khi mà tôi sử dụng cái nhẫn kim cương của anh, when I'm using her soccer ball, hay là tôi sử dụng cái quả bóng của chị, every time I'm getting some experience. mỗi một lần tôi sử dụng thì tôi đều có những cái trải nghiệm nhất định. And how do I talk about it? Và tiếp theo là tôi nói về những cái trải nghiệm đó như thế nào. So these are the 7 stages in which we'll be making. Thì đây chính là 7 cái bước mà chúng ta sẽ xây dựng trải nghiệm. Now, before you start making, Thì trước khi mà các anh chị thiết kế, you must understand the touch point. các anh chị phải hiểu các cái điểm chạm. Where can I discover you? Tôi có thể tìm được cái công ty này ở đâu? Where will I come to know about your soccer ball? Tôi biết về cái công ty này như thế nào? Or about your brand? Hay là làm sao tôi biết được cái thương hiệu này? Somewhere I will come to know. Đấy, tức là bằng cách nào đấy hay ở đâu đấy là tôi phải biết được. Every person in Vietnam doesn't know. Không phải là ai ở Việt Nam cũng biết. So first time we come to know. Vậy nên là lần đầu tiên chúng ta cần Where do we come to? chúng ta cần phải biết là chúng ta lên đâu hay là lên cái chỗ nào để mà biết về công ty đấy. That is called touch point. Đấy gọi là điểm chạm. So what are the various touch points for all of us? Thế thì với tất cả chúng ta có những cái điểm chạm nào? These are your touch points. Đây chính là các cái điểm chạm. Maybe more. Có thể là còn nhiều hơn nữa. But these are few important touch points. Đây là một vài cái điểm chạm rất là quan trọng. For example, in store. Ví dụ là tại cửa hàng. Now for B2B business like machinery, với ngành B2B như của chị chẳng hạn, you don't have a store. Thì chị không có cửa hàng. So for you, thế thì với chị, the customer experience touch point, cái điểm chạm trải nghiệm khách hàng, is the customer office. Nó là ở văn phòng của khách hàng. Where your salespeople are going to customer office. Tức là nhân viên bán hàng của mình đến tận văn phòng của họ để to do the selling. Để bán. Maybe sometimes they come to know about your company only when somebody meets them. Tức là chỉ khi nào nhân viên bán hàng của chị đến thì họ mới biết về công ty. So wherever I do it in store. Ở đấy thì đó chính là một cái điểm chạm khách hàng. For B2B business, please read it as còn customer office. Với B2B thì mình có thể viết thành văn phòng của khách hàng. Or customer home. Hay là nhà của khách hàng cũng như vậy. Website. Outdoor. TV, ngoài trời, TV, email, online search, tìm kiếm online, social conversation, những cái cuộc hội thoại trên mạng xã hội, help desk interaction, rồi là những cái tương tác ở bàn tư vấn. So I'm calling the Nissan dealer showroom. Giả sử như tôi gọi đến showroom của Nissan. The person is talking to me. Cái người nói chuyện với tôi ấy, for me, với tôi, company is talking to me. Thì có nghĩa rằng là công ty đang nói chuyện với tôi chứ không đơn giản chỉ là the person puts me on hold. Nếu một người đấy bắt tôi chờ điện thoại, doesn't talk to me properly, không nói chuyện lịch sự với tôi, and her mobile is also ringing, xong rồi lại có một cái chuông điện thoại khác kêu lên, that's the experience I'm getting. Thì cái trải nghiệm mà tôi có như vậy. For you, với anh, that salesperson cái người thứ sáu is talking to me. Là đang nói chuyện với tôi. For me, với tôi, your company is talking to me. Thì là công ty của anh là nói chuyện với tôi. Your seminar, expo, event, lại những cái hội thảo, triển lãm, sự kiện, vân vân. Your call center, hay là trung tâm call center, your mobile app, hay là ứng dụng di động. Any company here which has a mobile app? Có công ty nào đã có ứng dụng di động riêng chưa? Not here. Không có. Okay, you don't have a mobile app, but there is a strong possibility some of you will have a mobile. Một số doanh nghiệp thì chắc chắn trong tương lai sẽ có thể xây dựng. Particularly when customers are coming again, regular customer. Riêng một cái app cho mình, đặc biệt là khi khách hàng quay lại like a great man. Ví dụ như là mình mất chẳng hạn. You will definitely benefit a lot if you have a mobile app. Sẽ có rất là nhiều cái lợi khi mà mình có một cái app như vậy. So these are various touch points that we have. Vậy thì đây chính là các cái điểm chạm khác nhau mà chúng ta có. So let's understand this chart. Bây giờ chúng ta cùng hiểu cái biểu đồ này. Because then I will ask you to do that exercise. Sau đấy thì các chị sẽ làm bài tập. So you will get a little understanding. Thì các chị sẽ hiểu rõ hơn. So here are the 7 steps. Đây chính là 7 bước. Okay. And here we put all the touch points. Ở đây và trục bên này là các cái điểm chạm.
So how do I come to know about Skyman? Ví dụ làm sao tôi biết có thương hiệu Skyman? Just imagine the first time I'm coming to know today about Skyman. Giả sử như hôm nay là lần đầu tiên tôi nghe từ tên Skyman. Where will I come to know? Thì tôi sẽ lên đâu hay là tôi sẽ đi vào đâu để tôi biết? Website, okay. Website. So let us say you find that your website Giả sử như là is the place where I'm starting my journey. tức là website là cái điểm đầu tiên mà tôi bắt đầu cái hành trình với. And I'm not still your customer, Và tôi lúc này vẫn chưa là khách hàng. but I'm on step number 1. Tôi đang ở bước số 1. This is your first step. Đây là bước đầu tiên của chúng ta. And if there is anything else, then you please Và note which is the other place where I'll come to know. nếu còn những cái điểm chạm nào khác nữa thì chúng ta đánh dấu vào. That is how you do the plotting. Đấy chính là cách mà chúng ta tô cái ô như này vào cái sơ đồ này. So this one, and now you see how the customer is moving. Đây chính là cái đường di chuyển. So I come to know Tôi biết đến through the website. Tôi biết đến Skyman qua First time I came to know there is a Skyman diamond on the website. lần đầu tiên là tôi vào website nên tôi mới biết về I went to Skyman. his website. Tôi vào website. Now the experience that Skyman is giving me is a website experience. Bây giờ Skyman phải cung cấp cho tôi một cái trải nghiệm trên website. So I hope it's a very good website. Tôi hy vọng là Skyman có một cái website tốt. I can choose the diamond. Tôi có thể lựa chọn các cái And the diamond pops up. Khi mà tôi chọn như thế thì có cái hình. And I can see the diamond from 360 degree. Và tôi có thể nhìn thấy cái viên kim cương 360 độ như vậy. And I can see the comment of a customer who made who has bought that diamond. Nhìn thấy những cái nhận xét đánh giá của những khách hàng khác. And it's giving me a story of where this diamond was born. Rồi là có thông tin câu chuyện về cái viên kim cương này. And it is giving me a story about who in Vietnam is using this kind of diamond. Rồi là có thể cho tôi thông tin biết là ai ở Việt Nam đang sử dụng So cái I này. hope it's a very nice story. Thì tôi hy vọng rằng là anh đang có một cái câu chuyện tốt. Because I remember the story. Để khách hàng đọc, bởi vì là khách hàng tôi chỉ nhớ câu chuyện thôi. I'm looking for information. Đương nhiên là tôi vẫn đi tìm thông tin. But you are telling me a story. Nhưng mà các anh chị phải viết dưới cái dạng là câu Now chuyện. that's different. Đấy, nó có sự khác nhau. I need information. Tôi cần thông tin. You're telling me a story. Nhưng mà anh phải kể chuyện cho tôi nghe. I don't remember information. Tôi sẽ không nhớ thông tin đơn thuần đâu. But I won't forget a Nhưng story. mà tôi không bao giờ quên câu chuyện. So anyway, I hope that Skyman website is giving me a good experience. Đấy thì tôi hy vọng là website của Skyman là một cái trải nghiệm tốt. For some other company, event might be the place like HBR. I went to some event and I came to know. Ví dụ như là trường Doanh Nhân HBR thì có thể cái trải nghiệm về sự kiện là cái trải nghiệm đầu tiên. After knowing a little bit about HBR, Sau khi biết một chút về trường Doanh Nhân HBR, now I am going to the website while I'm considering HBR. sau đấy thì tôi lên website và lúc đấy tôi đang cân nhắc là có nên đi học ở HBR không. Then I'm going to the store. Sau đấy thì tôi đến cửa hàng. And now HBR store means maybe HBR office. Đây có thể là ví dụ văn phòng của HBR. Or calling somebody to my office. Hay là gọi đến nhân viên tư vấn của HBR. And they're giving me information. Xong rồi nhân viên thì cho thông tin. I'm a HR director. I want to do a workshop training for my staff. Đấy, ví dụ tôi là giám đốc nhân sự, tôi muốn học một cái chương trình về nhân sự. Now this is my experience. Thì đây là trải nghiệm của tôi. Now I have to select. Thì bây giờ tôi phải lựa chọn. I go back on website. Tôi lại quay lại website. Website should know that I am now coming and selecting. Tức là website phải nhận biết được rằng là bây giờ tôi đang lựa chọn rồi. So your website should have jokingly I will say like a smart chip. Thì website giống như kiểu tôi nói đùa thường là phải có một cái con chip thông minh ấy. It knows I have come to the website second time. Nó biết rằng là đây là lần thứ hai tôi vào website của HBR. And I'm going a little bit more in detail. Và tôi đang tìm kiếm chi tiết nhiều hơn. So now it is giving me better interaction. Bây giờ thì nó phải cho tôi một cái tương tác tốt hơn. Now I'm buying. Bây giờ tôi mua. So I'm buying in store. Tôi mua ở văn phòng của HBR. Which means I called the salesperson who is now sitting with me. Có nghĩa rằng là tôi gọi tới cái người nhân viên bán hàng ấy, And negotiating with me. ngồi rồi đàm phán nói chuyện các thứ với tôi. That's an experience. Đấy cũng là một trải nghiệm. The salesperson can show me a great 2 minutes video on the iPad. Nhân viên bán hàng có thể cho tôi xem một cái video ở trên iPad About the testimonial or endorsement. Có thể cho tôi xem cảm nhận học viên hay như nào đó. And I now find it's very very impressive. Đấy, bây giờ tôi thấy rất là ấn tượng rồi, tôi muốn đi học. Now I'm using it. Thì bây giờ tôi sử dụng. I am here in the workshop. Tôi ở đây ngày hôm nay tham dự workshop rồi. And now Và bây giờ
I have some issue or something. tôi gặp vấn đề nào đó chẳng hạn. I'm talking to the help desk. Tôi nói chuyện với những cái người tư vấn. I want to talk to the person here. Tôi ra ngoài kia tôi ngồi với bàn. Because I have some doubt. Bởi vì tôi có một chút thắc But mắc. the person is not there. Nhưng mà ra đấy lại không thấy ai. Somebody is saying the person is sitting in the back. Ra đấy gặp người ta lại bảo là So I go at the back. chị kia ngồi đằng sau. Nobody's looking at me. Tôi đi ra kia chả thấy ai gặp tôi. They're busy doing their own Mỗi người work. một việc, chả ai quan tâm đến tôi. Now that's my other experience. Đấy thì đây cũng là một cái trải nghiệm. Now I want to go and talk to the social media. Bây giờ tôi muốn lên mạng xã hội và tôi nói. Like a super candle. Ví dụ như khách sạn Super Now Candle. I'm in the social media. Có nghĩa rằng là tôi đã ở trên mạng xã hội rồi. And I am now making a comment about Super Hotel. Bây giờ tôi comment, tôi nhận xét về khách sạn Super Candle. 24 hours. 24 tiếng. No acknowledgement. Cũng chả có ai nói gì. I tagged. Chả có ai thừa nhận tôi tag tên và cũng không thấy gì. I tagged the Super Tôi Hotel. tag cái tên khách sạn và cũng không thấy gì. No acknowledgement. Cũng chả thấy ai thừa nhận. No gì cả. apology. Cũng chả xin lỗi gì. No call. Cũng chả ai gọi cho tôi. That's my experience. Thì đấy là một cái trải nghiệm của tôi. This is the journey of customer. Đây chính là hành trình trải nghiệm khách hàng. You have no choice. You have to Chúng ta plan không có lựa chọn đâu. a customer journey list. Chúng ta phải lên kế hoạch một cái hành trình khách hàng như thế này. So this one you will notice is now in Vietnamese. Đây có một cái bản tiếng Việt. So that's how you will draw in your business. How is the customer moving across these 7 stages? Đây chính là cách mà chúng ta vẽ hành trình khách hàng đi qua các cái điểm chạm. There can be multiple points. Có thể có rất nhiều điểm chạm ở đây. I come to know about it on TV. Ví dụ tôi biết qua cái chương trình này qua TV. I saw one Talk Vietnam show where Mr. Alok was talking. Tôi xem một cái chương trình Talk Việt Nam của thầy Alok. I then went into some event and I saw HBR talking about it. Sau đấy thì tôi đến tham dự cái sự kiện của HBR. So you can have 1, 2, 3, 4 within the same stage. Đấy thì cùng một cái giai đoạn thì chúng ta có thể có nhiều điểm chạm khác nhau. And that's how you do. Đấy chính là cách chúng ta vẽ. This is what I created when I was in Canada. Đây chính là cái bản đồ hành trình khách hàng của tôi khi mà tôi làm việc ở Canon. Where people read about Canon on media. Khách hàng đọc về Canon ở trên mạng xã hội. They see an ad. Sau đấy thì họ xem quảng cáo. Online ad. Xem quảng cáo online. Digital billboard. Rồi là những cái bảng quảng cáo. Searching for that model of camera. Sau đấy thì tìm kiếm mô hình máy ảnh. Landing page of the website. Sau đấy thì vào cái landing page. So like that. Đấy, kiểu như vậy thì chúng ta đi qua các điểm This chạm. is typically the way companies Đây create. chính là cách mà các công ty họ xây dựng hành trình khách hàng. You don't have to make so complicated. Đương nhiên các anh chị không cần phải làm quá phức tạp. But this one is okay for you. Nhưng mà như thế này là đủ rồi. Okay, just to give you more idea. Để tôi cho các chị thêm ý tưởng này. Let us take stage number 6. Giả sử như giai đoạn số 6 đi. What is the stage number 6? Giai đoạn số 6 là gì ạ? Use. Số 6 là gì? Sử dụng rồi. Stage number 6 is use. Giai đoạn số 6 là sử dụng, đúng không ạ? So when we are using some services, Cho nên khi mình sử dụng những cái dịch vụ nào đó, we put under use. có nghĩa là chúng ta đang ở giai đoạn sử dụng đấy. But let me give you more details about use. Chi tiết ở đây này. Some of you want to go more in detail. Một số người thì muốn đi chi tiết hơn. Let us say A.O. Smith wants to understand use more. Giả sử như là A.O. Smith muốn hiểu về cái giai đoạn sử dụng được nhiều hơn. Now this is the stage, 6 stage use. Đây chính là cái giai đoạn số 6 sử dụng. And within use, Trong cái giai đoạn này, look at this experience. hãy xem cái sơ đồ trải nghiệm này. Okay, I have ordered for A.O. Smith water heater Tôi mua một cái máy nước của A.O. Smith. to be delivered at my house. Tôi ra yêu cầu giao hàng đến nhà tôi. It's just a use part. Order is placed. Cái này chỉ là phần trong giai đoạn sử dụng nhá. I have already paid. Tôi trả tiền rồi. First is reconfirmation. Đấy, đầu tiên là tái xác nhận lại đơn hàng. They sent me the water heater, but they did not confirm to me. Tôi tái xác nhận lại dịch vụ, tức là họ đã gửi hàng cho tôi rồi nhưng họ không tái xác nhận lại. There was no guarantee whether I'd be at home. Cũng không đảm bảo rằng là đã ở sản phẩm đấy đã đến tay hay chưa. So I will rate them very poor. Thế là ở cái phần xác nhận này tôi cho điểm thấp lắm. Then they delivered. Sau đấy họ giao hàng. The delivery guy Cái anh giao hàng ấy, was not looking like as if this person is an A.O. Smith person. cái giao hàng này hình như không phải là nhân viên của A.O. Smith. It was not so good. Đấy, cái trải nghiệm giao hàng, nhận hàng của tôi không tốt. Then an SMS came Sau đấy thì tôi nhận được một cái tin nhắn saying that A.O. Smith heater as ordered by you has been delivered. nói rằng là hàng của quý khách đã được giao đến. And then a good experience was at the time of
Sau đấy thì trải nghiệm nó trở nên tốt đến cái thời điểm mà What does it say? Unboxing. làm lúc mà mở hộp. When I was opening the heater, Khi mà tôi mở hộp máy nó ra, it was a great experience. là một cái trải nghiệm rất là tốt. How many of you have bought an iPhone or a good smartphone recently? Gần đây có bao nhiêu anh chị mua iPhone hay là điện thoại thông minh? You are an iPhone fan. Chị hôm qua nào bảo là Okay. fan When did you buy Apple. the iPhone? Chị mua iPhone khi nào chị? Last 2 months ago. 2 tháng trước. When a box came to you, Lúc mà chị mở hộp ấy, you opened the box. chị có mở hộp không? How was your experience opening Lúc mà chị mở Apple? hộp thì chị thấy như nào? Yeah. So her unboxing experience Đấy, cái trải nghiệm mở hộp của chị ấy, itself is an experience. bản thân nó đã là một trải nghiệm tốt rồi đấy.